Chào cả nhà. Hôm nay mình sẽ hát tặng mọi người bài hát để giúp chúng ta có một tuần năng lượng tuần mới làm việc đầy năng lượng. Bài hát là bài Ngỡ của Khắc Việt. Đây có Hà thể hiện. Hello. Anh bỗng thấy nhớ em nhiều, anh thấy lòng chợt lẻ loi, cô đơn cùng với đêm dài cứ trôi theo anh từng ngày. Em ơi giờ đây anh cần một bờ vai em ơi, nhưng không cạnh ai lúc này, để anh có nơi tựa vào. Anh nhớ lại những kỷ niệm mà sao trong anh buồn thêm. Anh nghe cơn gió đang về, như em gần kề bên anh. Anh đưa đôi mắt anh tìm, nhưng không thấy em ở đây. Anh yêu em quá mất rồi, nên ngỡ như em về thôi. Mình tặng mọi người lời một như thế rồi. Hãy like, comment và chia sẻ giúp mình để giúp mình có thêm động lực hát tặng các bạn nốt cả lời 2 nhé. Ok, bye. Hẹn gặp lại các bạn ha.